xin chào đại diện. Kính thưa quan nhân đại họ, kính thưa các bậc tiểu thượng, kính thưa tất cả các bà con đồng hữu. Thế là đại họ, chúng tôi hân hoan chào mừng quý vị đã bỏ thời giờ tới chung vui trong lễ thành hôn của chúng tôi hôm nay. Thưa quý vị, như một duyên tiền định, con trai chúng tôi quen với cháu Linh, rồi qua thời gian tìm hiểu, yêu thương nhau, thì hôm nay thật sự là rất tốt. Hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Không biết nói gì hết, toàn là cảm ơn chương trình, quý vị và bạn thì giờ quý báu cuối tuần tới chung vui với anh chị chúng tôi. Chúng tôi xin thành lời cảm ơn. Và trong cuộc tổ chức, dĩ nhiên có nhiều thiếu sót, xin quý vị nhiệt tình tha thứ. Xin kính chúc quý vị dồi dào sức khỏe, vạn sự bình an và có một buổi chiều thật vui. Xin thành lời cảm ơn quý vị.